xử lý tín hiệu analog để đưa đi điều khiển các cái ngõ ra của Arduino. Chào các bạn, thì trong cái bài tập này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn xử lý tín hiệu analog để đưa đi điều khiển các cái ngõ ra của Arduino đến các bộ relay hoạt động để điều khiển ha. Các cái bước kết quả của tôi đã thực hiện như thế này ha. Tôi sẽ điều chỉnh cái giá trị cảm biến ngõ vào để đưa đi điều khiển các cái đèn led ngõ ra ha, bằng cách là thay đổi cái điện trở, thay đổi cái giá trị đo được ha. Rồi, mời các bạn theo dõi các cái bước thực hiện của tôi. Thì phần cứng bài tập này thì tôi sẽ vẫn giữ nguyên kết nối cái ngõ vào của analog như cũ, tức là con biến trở của tôi sẽ được cấp nguồn cộng trừ như cũ ha, và chân analog sẽ đọc từ chân số 0 của Arduino. Về cái module ngõ ra relay, tôi sẽ lấy cái chân cấp nguồn cho module hoạt động, tức là module hoạt động ở điện áp 5V thì tôi sẽ lấy từ nguồn sẵn có của Arduino. Bên cạnh đó thì tôi lấy 4 cái chân ngõ ra của Arduino sẽ đưa vào kích cho cái relay ha. Thì bây giờ tiếp theo thì tôi sẽ giới thiệu cho cái kết quả mà mình sẽ xuất ra cho Arduino thì điều khiển ha. Thì analog đọc vào sẽ là từ 0 đến 5V. Thì tôi sẽ đưa ra một cái bài toán, nghĩa là tôi đọc cái nhiệt độ của cảm biến đầu vào là cảm biến sẽ có giá trị từ 0 đến 100 độ C. Thì tôi phải có nhiệm vụ quy đổi cái giá trị analog đọc vào để đưa ra cái nhiệt độ là từ 0 đến 100 độ C. Thì bằng công thức tam suất ha, thì tôi sẽ tìm ra được cái nhiệt độ, và tôi chỉ việc là so sánh giá trị nhiệt độ để điều khiển ngõ ra. Bây giờ nếu như đèn 1 sáng thì nhiệt độ sẽ nhỏ hơn hoặc bằng 50 độ C. Còn đèn 2 sáng khi mà nhiệt độ lớn hơn 50 và nhỏ hơn 70. Khi đèn 3 sáng thì nhiệt độ sẽ lớn hơn 70 và nhỏ hơn 80. Khi nhiệt độ lớn hơn 80 độ thì đèn 4 sáng. Và tôi sẽ lập trình cái code này ha. Rồi bây giờ tôi sẽ quay lại cái phần lập trình. Với cái phần lập trình của bài tập trước tôi vẫn giữ nguyên, ha. Thì tôi sẽ phát triển thêm cái phần so sánh cái giá trị thôi. Rồi bây giờ tôi sẽ mở rộng cái code của mình ra. Rồi thì cái việc đầu tiên thì tôi sẽ tạo ra 5 cái đèn led, 4 cái đèn led để thể hiện cho trạng thái của 4 cái ngõ ra relay ha. Tôi bấm vào silver boolean và tôi chọn led. Tôi sẽ kéo cho nó ra lớn ra ha, và tôi sẽ gõ đây là đèn 1. Tôi sẽ thay đổi kích cỡ chữ ha, bằng cách là vào size vào 36 và tôi sẽ kéo qua ha. Rồi đây đèn 1 tôi sẽ copy qua đèn 2, đèn 3, đèn 4. Rồi để giảm kích thước trên cái code lập trình đó thì tôi sẽ cho nó nhỏ lại bằng cách là bấm view icon để chúng tôi thu nhỏ lại ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ đi xử lý cái tín hiệu để đưa ra các cái kết quả điều khiển bên ngoài ha. Thì bây giờ ví dụ như đèn 1 sáng thì nhiệt độ phải nhỏ hơn 50 độ C. Còn đèn 2 sáng là nhiệt độ lớn hơn 50 và nhỏ hơn 70. Đèn 3 sáng là nhiệt độ lớn hơn 70 và nhỏ hơn 80. Đèn 4 sáng là nhiệt độ lớn hơn 80. Thì bây giờ tôi sẽ đi xử lý các cái bước để đưa ra kết quả điều khiển này ha. Và bây giờ trên đây tôi sẽ kéo cái màn hình nó lớn lên ha. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy chúng ta sẽ tính toán ra cái nhiệt độ từ cái analog đưa vào. Thì bây giờ ở trên đây ha, ở trên đây tôi thấy là mấy bạn thấy là cái analog mình đọc vào là có giá trị từ 0 đến 5V. Còn cái nhiệt độ là sẽ là cái giải từ 0 đến 100 độ C. Thì cái việc của chúng ta cần xử lý đó là sẽ đưa ra cái nhiệt độ từ cái tín hiệu analog đưa vào. Thì bây giờ bằng công thức tam suất tôi sẽ đưa nhiệt độ về bằng cách là lấy cái analog đọc vào là từ 0 đến 5 ha, thì nhân với cái giá trị cao nhất của nhiệt độ của mình và để chia cho 5. Thì bây giờ đầu tiên tôi sẽ thực hiện phép nhân ha. Rồi phép nhân tôi sẽ lấy phép nhân ra. Các bạn vào cái phần là numeric và mình sẽ lấy phép nhân ra. Rồi tôi sẽ lấy phép nhân. Cái phép nhân
tức là cái nguồn analog vào, và mình sẽ đi nhân với 100 ha. Thì các bạn có thể kích chuột phải vào đầu vào này và bấm vào constant và gõ 100. Tiếp theo ta sẽ nhân với 5 ha, ta sẽ nhân cái giá trị này nè với 5. Rồi tôi sẽ làm cái phép chia divide. Rồi nhiều khi các bạn lấy ra nó sẽ tự động kết nối tới, tuy nhiên nhiều khi nó sẽ kết nối sai ha. Chúng ta sẽ nên kiểm tra lại và chúng ta nối lại lần nữa ha. Đầu ra này tôi sẽ đưa vào đây và tôi sẽ chia cho 5. Rồi cái giá trị này ha, nó sẽ đưa ra là cái nhiệt độ. Thì bây giờ các bạn muốn quan sát thì các bạn có thể là cho nó hiển thị trên đây ha. Thì tôi copy một khối này ra và tôi gõ đây là nhiệt độ ha, và tôi sẽ nối cái hiển thị này nè đến đây ha, đến đây. Rồi bấm view icon để cho nó nhỏ, nó gọn lại ha. Rồi tôi sẽ nối về vào đây. Rồi như vậy là cái kết quả mình đây là mình trả về là nhiệt độ rồi ha. Thì bây giờ mình chỉ đi so sánh cái nhiệt độ để mình điều khiển ra thôi. Thì tôi có 4 cái đèn thì tôi đầu tiên cái đèn là nhỏ hơn 50 độ C. Thì tôi sẽ lấy cái khối so sánh. Các bạn vào cái phần comparison để mình lấy khối so sánh ra ha. Thì nhỏ hơn thì mình chọn cái dấu nhỏ hơn. Rồi đây. Rồi bây giờ tôi sẽ lấy cái nhiệt độ phải so sánh với cái 50 độ 50 để đi điều khiển cái ngõ ra cho cái đèn 1 sáng ha. Thì tôi sẽ lấy cái đèn 1 ở đây, tôi đưa lên đây. Rồi tôi sẽ nối dây tới ha. Rồi như vậy là ở đây là chúng tôi đã kết nối so sánh cái giá trị nhiệt độ nhỏ hơn 50 độ C thì đèn 1 sáng. Tiếp theo tôi sẽ so sánh là nếu nhiệt độ lớn hơn 50, nhỏ hơn 70 đèn 2 sáng ha. Thì bây giờ tôi phải làm một cái hàm so sánh lớn hơn 50 và nhỏ hơn 70. Và để kết hợp hai điều kiện lại thì tôi phải dùng cái hàm n ha. Thì tôi sẽ lấy cái khối lớn hơn đây ha, lớn hơn. Rồi lớn hơn là lớn hơn 50 đúng không? Rồi tiếp theo tôi sẽ tiếp tục lấy một cái khối nhỏ hơn hoặc bằng đây, và nhỏ hơn hoặc bằng này là nhỏ hơn hoặc bằng 70 ha, nhỏ hơn 70 thôi chứ không nhỏ hơn hoặc bằng ha. Nhỏ hơn 70. Tôi sẽ đổi lại cái khối nhỏ hơn ha. Để xem lại. Lớn hơn 50 và nhỏ hơn hoặc bằng 70 đi. Nhỏ hơn bằng 70. Nhỏ hơn hoặc bằng 70. Rồi. Cái giá trị so sánh là 70. Rồi. Đầu tiên thì mình sẽ nói lại cái giá trị là nhiệt độ nè, để so sánh, đúng không? Rồi đây cũng lấy từ nhiệt độ so sánh. Và để liên kết cái điều kiện này nè, lớn hơn 50 và nhỏ hơn 70 thì mình phải dùng cái hàm n. Thì các bạn sẽ lấy cái hàm n ra. Trong phần boolean chúng ta sẽ lấy cái khối n ra ha, và chúng ta gắn vô đây. Thì chúng ta sẽ liên kết hai cái đầu ra của so sánh này ha, so sánh này đây ha, và cái giá trị đưa vào sẽ làm cho cái đèn số 2 sáng. Rồi thì tương tự ta làm cho đèn số 3 và đèn số 4 bằng cách là ta copy thôi ha, Rồi tôi sẽ copy khối này ra, khối đèn 3 nè ha, đèn số 3 và đèn số 4 ha. Tôi xóa cái này ha, đèn số 2 rồi đèn số 3 tôi xóa nó đi, rồi tôi sẽ lấy cái đèn số 3 tôi gắn lên đây, rồi đèn số 4 tôi gắn lên đây ha, và tôi sẽ nối dây lại cho nó. Rồi cái việc của chúng ta quan trọng đó là chúng ta sẽ kết nối cái nhiệt độ này nè, đây nè, tôi sẽ so sánh gắn tới đây ha. Rồi tương tự tôi sẽ nối cái điều này gắn tới đây,
tôi chưa có thay đổi các cái giá trị này ha. Từ nãy tôi copy nhưng mà nó chưa thay đổi ha. Giờ tôi sẽ thay đổi. Đầu tiên là 50, 70, 70, 80 ha, 80. Cái cuối cùng là chỉ là lớn hơn 80 thôi ha. Lớn hơn 80 thì thôi bỏ đi, tôi bỏ cái này ha. Đó, các bạn chú ý ha. Khi mình lập trình mình sẽ có những cái phần mà mình phải chú ý để mình điều chỉnh cho đúng nha. Cái việc copy nó sẽ làm cho chúng ta tiết kiệm thời gian, nhưng mà đôi khi á, nó sẽ làm cho chúng ta quên đi những cái phần mà chúng ta phải chỉnh sửa, dẫn đến là cái bài của chúng ta sai ha. Đó, các bạn lưu ý cho tôi. Đây là cũng là một cái phần mà một cái phép thử sai đó ha, để chúng ta nhớ nhiều hơn ha. Rồi, chúng ta đã liên kết được với phần cứng ha, tức là phần cứng ngoại vi ha. Và bây giờ tôi sẽ cho nó chạy. Rồi bây giờ các bạn quan sát nè, ở trên màn hình của chúng ta đó, cái nhiệt độ chúng ta đang đọc được là 52 độ C. Thì tương ứng với cái chương trình của chúng ta là 52 độ cho tới 70 độ thì đèn 2 sáng ha. Thì tôi sẽ giảm nhiệt độ xem nhỏ hơn 50 thì đèn 1 sáng hay không ha. Các bạn thấy là nhiệt độ đang nhỏ hơn 50 đúng không? Đèn 1 sáng thì tôi sẽ tăng lên ha. Rồi, hiện nay là nhiệt độ là lớn hơn 50 đúng không? Đèn số 2 sáng. Và nhỏ hơn lớn hơn 70 và nhỏ hơn 80 thì đèn số 3 sáng, còn lớn hơn 80 thì đèn số 4 sáng. Rồi, nhiệt độ đang là 99 độ C và đèn 4 sáng. Như vậy là đúng cái yêu cầu của chúng ta rồi. Thì bây giờ tôi sẽ tiếp tục nối dây cho cái ngõ ra của bộ relay, làm cho cái ngõ ra của Arduino á nó kích cái xung điều khiển cái relay sáng ha. Rồi, về phần cứng của đấu nối thì tôi sẽ quay lại ha. Tôi chiếu lại cái phần cứng cho các bạn xem ha. Thì các cái ngõ ra 8, 9, 11 tôi sẽ điều khiển cho 4 cái ngõ ra của relay. Rồi, để điều khiển ngõ ra của relay thì thật sự là rất là đơn giản thôi. Ở bài tập trước á, là tôi đã hướng dẫn rồi. Các bạn có thể xem lại bài tập số 2 điều khiển ngõ ra cho Arduino ha. Thì bây giờ để điều khiển ngõ ra cho Arduino, tôi sẽ lấy 4 cái khối Digital Bright ha. Thì bây giờ tôi sẽ lấy ở Marker Hub, Lineage, Peripheral, Digital và Bright. Và tôi sẽ lấy chân Bright ra ha. Rồi, đây là một cái khối số 1. Thì bây giờ các bạn lưu ý cho tôi, mình có 4 cái ngõ ra thì tôi lấy 4 khối, tôi copy lên 4 khối ha. Rồi. Rồi, 4 khối này tôi sẽ nối dây lại với nhau, liên sụt với nhau ha. Rồi, những bài tập này thì các bạn nên xem lại ở bài tập thứ 2 để hiểu rõ hơn về cách mà đấu nối ngõ ra. Thì tôi chỉ làm cái phần này tôi làm nhanh thôi ha. Rồi, bây giờ các bạn quan tâm cho tôi. Ở đây là chân của tôi là chân tôi sử dụng là chân 8, 9, 11. Là tôi có 4 chân ha. 8, 9, 11. Đây, 8, 9, 11. Đó, các bạn xem lại ha. 8, 9, 11. Rồi, tôi sẽ nối tới cái D-out channel là chân số 8. Rồi, một cái ha. Chân D-out thứ hai là tôi nói với chân số 9. Rồi. Đưa lên đây. Đưa lên đây. Rồi, tiếp theo là chân D-out này là chân số 10. Chân D-out này là chân số 11. Khi các bạn hiểu được cái cách mà lập trình một bài đầu tiên cơ bản thì các bài tiếp theo các bạn làm rất là nhanh, và mình sẽ phát triển thêm cái sáng tạo của mình để mình đưa ra những bài tập hay hơn ha. Tiếp theo là cái chân tín hiệu, thì cái này là cái value mà mình sẽ ghi ra ha. Thì bây giờ khi mà so sánh
cái tín hiệu đưa ra đèn sáng này nè, thì các bạn sẽ nối vào đây ha, nối vào đây. Các bạn sẽ đưa tín hiệu điều khiển cho cái đèn led trên HDMI sáng và đồng thời đưa cái mức điều khiển này ra cho cái ngõ ra của Arduino luôn. Thì tôi tương tự sẽ lấy cái đèn số 2. Đèn số 2 đối với chân số 9 ha. Và đèn số 3 đối với chân số 10. Đèn số 4 với chân số 11. Đó, rất là đơn giản ha. Thì các bạn có thể là tải cái bài tập này về từ cái phần mô tả của video. Tôi sẽ đính kèm cái bài tập này cho các bạn theo dõi ha. Tôi sẽ lưu lại. Rồi, bây giờ tôi sẽ quay lại cái chương trình. Rồi, bây giờ tôi sẽ nạp code vào cho cái chương trình để hiểu ha. Tool, Microsoft Linux Firmware. Thì phần cứng thì tôi đã đấu nối rồi ha. Đấu nối sẵn rồi. Các bạn có thể là xem lại phần cứng mà tôi đã hướng dẫn. Thì mình sẽ đấu y chang như vậy. Mình lập cái bài mẫu lại ha. Rồi tôi sẽ nạp code cho chương trình. Next, chọn cái cổng của mình ha. Nạp vào. Rồi tôi sẽ cho nó chạy ha. Rồi bây giờ các bạn quan sát nè. Bây giờ tôi sẽ điều chỉnh cái biến trở về cái giá trị là 0V ha. Rồi bây giờ các bạn thấy ở trên cái giao diện của các bạn trên HDMI hiện nay điện áp là 0V và đèn 1 là sáng. Nhiệt độ tức là nhiệt độ là 0 đó. Thì bây giờ tôi sẽ điều chỉnh nhiệt độ lên đến lớn hơn 50 độ, có nghĩa là đèn 2 sáng ha. Rồi, các bạn thấy là đèn số 2 sáng nè ha. Rồi ở trên cái module relay của ta, cái đèn số 2 cũng sáng nè. Và cái nhiệt độ đang để là ở 50 độ C ha. Thì tôi sẽ chỉnh tới 70 trong khoảng 70 và 80. Bạn thấy đèn LED số 3 sáng và cái module relay thứ 3 sáng ha. Và tôi sẽ điều chỉnh lớn hơn 80. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành bài tập này ha. Tôi hy vọng là cái bài tập này sẽ giúp cho các bạn có thêm những kỹ năng lập trình về điều khiển Arduino trên LabVIEW. Tôi xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi và rất mong các bạn sẽ đón xem những cái tập tiếp theo của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn.